33 ha, trắng anh em. 300 một cặp cho mình ha. 34 cũng trắng nè, cũng 300 một cặp luôn ha. 59 này cũng trắng luôn ha, cũng 300 một cặp luôn nè. 37 ha, đen ha. Đen cũng 300 một cặp cho mình luôn. Đen là 300 một cặp cho mình luôn ha. 38 đen lên nửa cờm nè, cặp này thì 350 ha nè, lên nửa cờm rồi. Nửa cờm rồi 350 ha. 39 nè. 39 là đen luôn nè. 39 đen luôn ha. 300 ha, có đốm đốm nhỏ ha. Còn 40 ha, 40 là bông ha nè. Bông bông mặt nè. Bông mặt ha. Bông rất là đẹp ha. Này 400 ha nè. Bông này 400 nè, 40 ha. Tới 58 nè, 58 này cũng đen luôn ha. Đen này luôn 300 ha nè. 60 nè, 60 cũng 300 luôn. 60 cũng 300 luôn ha. 61 nè, 61 cũng 300 luôn ha anh em. 300 một cặp à, rất là dễ chơi ha anh em. 62 cũng 300 luôn nè. 62 là 300 một cặp luôn ha. Rất là dễ chơi ha. Rồi tới tốc độ ha anh em. Tốc độ thì 40, 40 tốc độ là 500 một cặp ha anh em. 500 một cặp tốc độ ha. 55 nè, 55 tốc độ nè. 500 một cặp nè. 56 là 56 cũng tốc độ luôn ha, 500 một cặp luôn ha. 57 thì vân rồng ha. Cặp vân rồng tơ nè, vân rồng tơ này 700 ha anh em. Cực kỳ đẹp luôn. Rồi tới thái dòng mồi ha anh em. Thái dòng mồi 49 nè. Dòng mồi 49 nè, dòng mồi là có đeo dòng chân cho anh em mình hết ha. Nè. 600 một cặp dòng mồi ha. 50 nè cũng thái dòng mồi nè. Đó, dòng mồi là 600 một cặp, đều có đeo dòng chân hết trơn ha. Dòng mồi là có đeo dòng chân cho mình hết, 600 một cặp ha. 51 nè, cũng thấy dòng mồi luôn ha. Đó, đều có đeo dòng chân hết, 600 một cặp. Đó, cực kỳ đẹp cho mình luôn. 52 nè, cũng thấy dòng mồi luôn ha, 600 một cặp luôn ha anh em. Cực kỳ đẹp. 53 nè, đó, cũng thấy dòng mồi luôn, 600 một cặp ha. 54 nè. Đây cũng thấy dòng mồi luôn ha, 600 một cặp cho mình. 6 ha, cũng thấy dòng mồi luôn ha anh em. Cực kỳ đẹp, có vô dòng chân cho mình nè. Đó, 600 một cặp ha. 67 cũng thấy dòng mồi luôn nè. Đó, có vô dòng chân luôn, 600 một cặp cho mình nè. 64 nè. 64 là 3 con lẻ ha anh em, 3 con lẻ lớn nè, 3 con lẻ lớn gáy gù gòi ha. 500 một con ha. Còn 63 là 3 con lẻ tơ ha. 3 con lẻ tơ này 300 một con ha anh em. Đúc thì mình cũng có nữa, anh em muốn lấy đúc thì có đúc ha, đúc cũng có nè. Rồi ha anh em.